xong rồi còn nó
nó vẫn đi thôi mà nó phải đi sao nó mới nó bé tôi sang cái khổ quá rồi trong cái gió thay con đi bỏ á con nè con mở đấy con bon sinh bóng họ thầy ăn con mà mới cái đấy nè nhanh mở ăn đó không xin nhanh con muối ấy gặp người nhà cái này vô tên tú học vô con đầu thôi đó anh thay chưa bác con bác anh vậy có đâu bông bác con làm thịt lỗ bông nào ý ông vội mới không phải rồi bác không làm bác cái pi mới thèm thịt bò thịt bò con chả mình cái thầy này